got enough of every melody, they all sound the same. Yeah. For my broken heart, no remedy, but maybe if you stay, we can get away with it. Husqvarna Swartbilen 200 và Husqvarna Swartbilen 401 là hai mẫu xe hoàn toàn mới vừa xuất hiện tại thị trường nước ta. Lô hàng đầu tiên nhập về đã ngay lập tức bị cháy hàng và lô tiếp theo thì cũng đã được bán gần hết, chứng tỏ một sức hút tương đối lớn của hai tên bên này. Một chút xíu thông tin về hãng Husqvarna. Ở Việt Nam trước giờ thì chúng ta chỉ tiếp cận với hãng này chủ yếu là những sản phẩm về máy cơ khí và có thể là các mẫu xe cào cào, nhưng ở bản nhập khẩu tư nhân nên khá là hiếm. Do đó Swartbilen 200 và Swartbilen 401 chính là hai mẫu xe thương mại phân phối chính hãng đầu tiên của Husqvarna. Trong vlog ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu chi tiết và đánh giá xem liệu nên mua Husqvarna Swartbilen 200 hay là Husqvarna Swartbilen 401. Xét về tổng thể thì Swartbilen 200 và 401 có ngoại hình tương đối giống nhau, sở hữu chung một phong cách thiết kế theo thiên hướng cổ điển nhưng vẫn rất là hiện đại và tương lai. Điểm phân biệt dễ nhận thấy nhất giữa hai phiên bản thể hiện ở hai bên bình xăng. Phiên bản 200 thì sẽ đặt logo của hãng và dòng xe Swartbilen, còn người đàn ông thì in nổi dãy số 401. Ngoài ra vị trí đặt ống xả cũng có sự khác biệt, khi của Swartbilen 200 là dạng bô đút gầm, còn Swartbilen 401 là dạng bô lông rời. Điểm nổi bật nhất của cả hai mẫu xe này nằm ở thiết kế bình xăng dạng phẳng chứ không phải là bo tròn như trên các mẫu xe thông thường. Bên trên còn được bố trí sẵn một cái ba ga nhựa để chúng ta có thể dễ dàng đặt ba lô hay là túi đồ lên trên đó. Yên xe cũng được làm rất lạ mắt, phía trước kéo dài tuốt lên gần đỉnh của bình xăng như những mẫu xe cào cào, còn phần yên sau thì không trên quá cao nhưng có thể tháo rời và thay vào đó là một cái phụ kiện ba ga để có thể gắn đồ chạy solo. Chắn bùn sau và bát biển số thì đều được đưa xuống bánh xe, giúp cho phần đuôi trông thon gọn và hiện đại hơn. Còn lại phần khung sườn, khối động cơ, gắp sau và rất nhiều những cái chi tiết khác thì thừa hưởng từ các dòng xe của KTM. Điều này thì cũng rất là dễ hiểu khi từ năm 2014 Husqvarna đã chính thức thuộc sở hữu của hãng xe đến từ Áo. Về trang bị thì chúng ta sẽ có toàn bộ hệ thống đèn full LED, có đồng hồ full LCD, phụ trước upside down, phụ sau monoshock, phần ABS cho cả bên trước và bên sau. Riêng Swartbilen 401 thì chúng ta còn có thêm hệ thống hỗ trợ sang số nhân, nồi chống trượt slip cực lực, bướm ga điện tử và chế độ lái Supermoto, có thể tắt riêng ABS cho bên sau. Cung cấp sức mạnh cho Husqvarna Swartbilen 200 là khối động cơ 199.5cc, sản sinh ra công suất cực đại 26 mã lực tại 1000 vòng trên phút, mô men xoắn cực đại 19.2 Nm tại 8000 vòng trên phút. Còn Swartbilen 401 thì là 373cc cho ra 44 mã lực tại 9000 vòng trên phút và mô men xoắn cực đại 37 Nm tại 7000 vòng trên phút. Hiện tại Husqvarna Swartbilen 200 đang được bán với mức giá là 159 triệu, còn Husqvarna Swartbilen 401 là 199 triệu. Rõ ràng đây là sự lựa chọn dành cho những anh em khá là rủng rỉnh về phần tài chính. Tóm lại, Husqvarna Swartbilen 200 và Husqvarna Swartbilen 401 theo mình đánh giá đây chính là KTM Đúc 200 và Đúc 390 nhưng dưới một thương hiệu khác và một thiết kế mới. Tuy nhiên mức giá lại rất cao và chắc chắn là không dành cho số đông. Như vậy nếu là các bạn thì liệu các bạn có lựa chọn Husqvarna hay không? Và nếu chọn thì sẽ là Swartbilen 200 hay là Swartbilen 401? Hãy để lại bình luận ở bên dưới video cho mình biết nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những vlog tiếp theo. Bye bye. To rescue me if I go out of track, you can get away with it. 'Cause you make me love my imperfections, answer all my questions just to show me